mà Việt Nam đang đá với Thái Lan. Thì tôi thấy má tôi cùng với mấy anh em ngồi ăn món vịt nấu chao á. Mà má tôi nấu cái món đó thì tôi nói ăn xong chỉ biết ra đường ôm nách mà nhảy thôi, có nghĩa ngon nhất nách. Mà tôi nhìn má tôi đang bưng cái chén và ăn khoai cao rồi ăn nước dừa rồi sao ăn rau muống, ăn bún, ăn cái đó ngon lành. Đó là khi má tôi xài sản phẩm này gần được 1 tháng. Các bạn biết không, tôi để áo mưa xuống tôi đang lau cái đầu thì tôi nhìn tôi nói chả lẽ sản phẩm này có kết quả rồi à? Mà tôi không dám cắt ngang. Thì khi má tôi dùng xong để chén xuống, tôi bắt đầu hỏi má tôi: ủa má ăn được như thế này là từ khi nào? Má tôi nói là tầm đầu khoảng sau 14-15 ngày thì má sử dụng thử thấy cái bao tử rất là êm. Tôi hỏi cái khớp, má tôi nói cái khớp đúng, con nói nó có đau râm ran lên, nhưng ngày hôm nay cứ trước khi dọn hàng bán thì má đi bên sở thú được khoảng 45 phút. Tôi nói các anh chị các bạn, tôi mừng rớt nước mắt. Tôi mừng rớt nước mắt. Và sau đó cùng với một cái anh bạn mua một cái cây trái cây ở Nguyễn Tri Phương á, chạy sang nhà Minh đó để cảm ơn họ thôi. Để cảm ơn họ đã giúp cho chính bản thân tôi và má tôi có sức khỏe. Nhưng mà chính cái thao tác cảm ơn đó, anh ấy nói với tôi với anh Phong á, hai em chưa ghé quán cà phê cũ, còn cái này hay hơn cả cái sản phẩm nữa. Thì chưa chúng tôi sắp xếp. Tại vì cái công việc xuất nhập khẩu cũng giống như một số các anh chị đây, cứ trưa là tới cơ văn phòng và cà phê xong rồi bắt đầu đi làm. Thì chưa chạy ra thì chúng tôi cũng không ngớt lời cảm ơn. Tại anh kia thì sử dụng cho vấn đề tiểu vôi, bao tử, mẹ anh bị suyễn 17 năm, cũng đạt kết quả tốt. Thế thì khi ra quán cà phê đó, tôi nghĩ cái buổi cà phê đó là cái buổi cà phê có thể nói là định mệnh và duyên số. Và họ đã lèo lái con người của tôi bước tới mảnh đất Vision này. Tôi nhớ đó là quán cà phê kem Như Ý ngay chỗ Thủ Khoa Hưng với Nguyễn Trung Trực đó, bên hông chợ Bến Thành. Bây giờ nó trở thành cái quán phở 24 của anh Lý Quốc Trung, đúng không ạ? Tại vì tôi hay đi ngang cái đường đó trên đường về nhà của tôi, lúc nào tôi cũng nhìn đó. Khi ra cảm ơn xong thì anh ấy hỏi tôi 2 câu. Hỏi tôi 2 câu mà tôi đã trở thành nhà phân phối chuyên nghiệp của công ty Vision. Câu hỏi thứ nhất, anh ấy hỏi tôi: Thành, em sống ở Sài Gòn này bao lâu rồi? Tôi nói là gần 12 năm. Anh biết công việc em đang rất là tốt. Thế bao giờ em mua cái nhà cho má em và tất cả anh em hay gia đình em sống? Chứ anh thấy em để cho họ ở nhà thuê, nhà trọ rất là khổ. Các chị bạn biết không, hỏi câu hỏi đó giống như ngày hôm nay tôi hỏi một cái bạn nào đó 28-30 quay đầu, tôi biết các bạn đang có công việc tốt đó. Thế bao giờ các bạn mua một cái căn nhà ở đất Sài Gòn này? Tôi thì tôi tính rất là nhanh. Tại xuất nhập khẩu không nhanh không làm được đâu. Tôi nói khoảng 15 năm. Anh ấy nói em tính bằng cách nào? Mỗi một tháng tôi dư khoảng 10 triệu đồng. Một năm tôi có 120 triệu. 10 năm tôi có khoảng 1,2 tỷ. Còn một căn hộ lúc đó ở được á là khoảng 1,4 tỷ. Anh ấy nhìn tôi và dỗ dành tôi, uống một ngụm cà phê và trả lời một cách rất là lã chả. Nói em đừng có buồn. 10-15 năm sau, số tiền mà em tích góp được anh cho là gia đình em không có một cái biến cố nào hết, thì em mua được cục đất ở Sài Gòn này, anh con em luôn. Lúc đó các anh chị các bạn biết không, giống như ước mơ của tôi nó sụp đổ, giống như con người của tôi giống như một cái bong bóng nước vậy. Tôi không còn, tôi đang ngồi mà nó muốn sụp xuống luôn. Nhưng mà câu hỏi đó tôi cũng chưa quan tâm cái nghề này. Câu hỏi thứ hai đó, 5 năm sau em là ai? Rồi 10 năm sau em là người như thế nào? Ủa, cái câu hỏi này trong trường đại học đâu có hỏi tôi. Giống như ngày hôm nay tôi hỏi các anh chị các bạn, 5 năm sau các bạn là ai? 10 năm sau các bạn là người như thế nào? Các bạn biết không, tôi không trả lời được. Tôi chỉ trả lời được một câu thôi: 5 năm sau em là cái người 33 tuổi rưỡi. Thế thôi, tôi chỉ trả lời được cái câu đó thôi. Nhưng mà anh ấy nhìn tôi, anh ấy nói: không, ý anh không phải là vậy Thành ạ.
5 năm sau, ví dụ nếu không có giải pháp vision này, 5 năm sau em được như thế này hay không? Rồi em biết em làm việc cho nước ngoài á, 30 ngoài là bắt đầu nó nghĩ tới cái chuyện thay thế. Tại sao? Bởi vì khi chúng ta làm việc lâu ở một cái chỗ nào đó, thu nhập của chúng ta thì nó chả cao lên, nhưng mà năng lực của chúng ta thì càng ngày càng giảm. Lúc đó tôi mới bắt đầu sợ. Và anh ấy trả lời cái câu cuối cùng là tôi nhìn rõ cái tương lai của tôi cùng với cái nghề xuất nhập khẩu liền ngay tức khắc. Cái câu trả lời đơn giản nhất mà Thành em có thể về suy nghĩ đó Thành. 5 năm sau em là cái người đã làm việc trước em ngay chỗ đó 5 năm đó. Tôi nói chả nào làm việc trước mình 5 năm trước. Hóa ra là ông Dũng. Có nghĩa khi tôi leo lên cái ghế trưởng phòng chỗ đó là cái ông Dũng nó bị đuổi rồi. Ông 37 tuổi, thay một cái thằng trẻ rất là hưng phấn, khả năng cống hiến rất là tuyệt vời, giống như con ngựa già cho nó vô cầm cỏ rồi đưa con ngựa trẻ vô cho nó chạy gì đó. Các bạn biết không, tôi rất là sợ. Và ngay sau cái buổi tối đó về, tôi điện cho anh Dũng. Tại khi anh ra đi khỏi cái ghế trưởng phòng đó là anh phải bàn giao công việc, mà tôi có danh thiếp của anh ấy là anh đang phụ vợ mình bán một cái tiệm cháo vịt ở bên cầu Rạch Ông, quận 8. Và tôi qua bên đó tôi ngồi tôi tâm sự với anh. Thế thì anh có dự kiến gì chưa anh Dũng? Anh ấy nói là gì ạ? Anh cũng đang chuẩn bị một cái bộ CV, có nghĩa bộ hồ sơ để đi xin việc ở chỗ A, X, D gì đó. Thế thì có phải là bắt đầu là từ con số 0 không? Lúc đó tôi rất là sợ. Và các anh chị bạn biết, khi mà tôi làm xuất nhập khẩu, tôi xin lỗi, nói 5 câu là có 3 câu sử dụng ngôn từ cảm giác mạnh rồi. Tôi vỗ bàn một cái cái gì anh nói đi. Làm được em làm. Hợp tình, hợp pháp, hợp lý và hợp tình người. Anh Minh đó là anh là giảng viên trường đại học kinh tế, thạc sĩ, dạy quản trị kinh doanh. Anh nói anh như thế này mà anh không đủ hiểu biết để anh cộng tác hay làm việc ở một lĩnh vực, nó không hợp pháp mà Thành. Anh có nhà có xe, anh có địa vị, và ngày hôm nay em nhìn anh đúng không? Tốt không? Sản phẩm này em cần không? Cần. Máy em cần không? Cần. Nói chung gia đình em cần không? Cần. Em mua trái cây cảm ơn anh rồi mà. Tôi nghĩ là ông bồi tiền thêm thôi. Tại nghề xuất nhập khẩu. Như không, em đừng có hiểu sai ý anh. Anh hỏi em tiếp một câu nữa, những gia đình khác họ cần hay không? Rồi em có thể tưởng tượng 5, 7, 10 năm nữa, 20 năm nữa người ta sẽ sử dụng cái sản phẩm này giống như là cái kem đánh răng thì sao? Lúc đó các bạn biết không, trong đầu tôi nó lóe sáng giống như bóng đèn ấy. Tôi nói chả lẽ mình làm thương hiệu cho cái tập đoàn này. Từ sáng tới giờ cô chú các bác các chị bạn thấy điều gì ạ? Để trở thành nhà phân phối cho tập đoàn quốc tế Vision này, chúng ta chỉ cần trên 18 tuổi. Chúng ta chỉ cần ký một cái mã số độc quyền, một cái ID độc quyền trên toàn thế giới này. Chúng ta không phải đóng vào công ty này một đồng nào hết. Tôi lấy dùng bộ dụng cụ làm việc, chúng ta lên đó, chúng ta ký một cái mã số 1 đồng đó, rồi chúng ta có bộ dụng cụ làm việc đó. Có nghĩa là bắt đầu chúng ta khởi nghiệp với cái thương hiệu này. Còn sản phẩm đương nhiên công ty không bắt buộc chúng ta phải mua. Nhưng để tôi nhận cái doanh số mà hơn 72 tỷ đồng tháng vừa rồi, thì bản thân vợ chồng tôi cũng phải hoàn thành cái tiêu chuẩn 190 CV kia. Tôi nói thẳng ra, để chúng ta triển khai cái thương hiệu này tại Việt Nam, bạn là người tiêu dùng của công ty này, bạn hài lòng về chất lượng sản phẩm này, và bạn được tập đoàn này đào tạo cái cách dạy người khác sử dụng cái sản phẩm này. Và bên cạnh đó, chúng ta có một cái khả năng đó là biết cách đỡ đầu người khác. Và suốt gần 9 năm vừa rồi, tôi đã đỡ đầu cho 8 người thôi. 8 người thì trong đó có 4 người rất là mạnh. Và tôi đang nằm ở VP 4 sao của công ty Vision này. Trong đó có một người mà tôi đã đỡ đầu họ, chính xác là ngày 3 tháng 4 năm 2007. Riêng anh ấy thôi đã đỡ đầu cho 21.000 nhà phân phối rồi. Và tôi muốn giới thiệu những con người đó. Đây là anh Nguyễn Thanh Sơn. Anh ấy kém tôi 1 tuổi. Trước đó tôi bước vào Vision này thì tôi hiểu cái giá trị của luyện tập thể dục thể thao. Tôi hiểu giá trị của vấn đề suy nghĩ tích cực, làm việc có mục đích, kế hoạch, có ước mơ như thế nào,
có phong cách sống, kỹ năng sống hạnh phúc và dinh dưỡng một cách hợp lý. Và tôi đã chạy tới, lúc đó tôi mới bắt đầu biết mang giày, rồi mới biết sắm quần áo, rồi mới biết đi tập thể dục. Và tôi hay chui vào những cái phòng mà gym á, chạy bộ rồi tập cơ bụng rồi đẩy tạ. Tôi cũng muốn trở thành vô địch thế giới giống như người bạn học của tôi, đó là Phạm Nhân Mắt, đúng không ạ? Tôi không muốn, nhưng để duy trì sức khỏe. Và tôi đã gặp anh bạn Sơn Còi này trong cái phòng tạ đó. Tôi gặp anh ấy tập một tí xíu là ngồi ngủ, đẩy tạ xíu để cái tạ lên là nằm ngủ, rồi tập cơ bụng như treo cái chân lủng lẳng ngủ như con dơi. Mà mỗi lần mình muốn tập là mình tới mình khiều dậy cho tao tập. Nóng rồi thôi, lúc đó không có anh em nữa mà dậy cho tao tập. Mày làm đâu mà thấy mày mệt mỏi vậy? Tôi kêu nó vậy, nhưng mà nó nhẹ miệng nó cười với tôi. Sơn á, mà các bạn sau này nếu mà các bạn có dịp đi trên con đường này thì các bạn sẽ biết Nguyễn Thanh Sơn. Ngày hôm nay anh ấy đã mở thành công danh hiệu VP 5 sao, tôi đang là 4 sao thôi. Có nghĩa anh ấy đã vượt cả cái danh hiệu tôi, vượt cả cái chất thu nhập của tôi. Tôi thích ở Vision đó là cái sự công bằng, đó là cái sự công bằng. Anh nhẹ miệng cười và anh hô duyên, và anh làm trong một cái khách sạn 5 sao ở dưới bến Bạch Đằng á, khách sạn Riverside Renaissance, khách sạn phục hưng của tụi nước ngoài. Và anh ấy làm cái bộ phận phục vụ phòng. Anh nhẹ miệng cười, anh nói với tôi, em làm công việc kỳ lắm, người ta ngủ em thức, người ta thích em ngủ. Lúc đó tôi cũng đang quạo mà, ăn trộm mà. Nó không, anh càng hiểu lầm em nữa rồi. Em làm phục vụ phòng, có nghĩa sáng em về tới nhà là 7 giờ, em đi tập tới đây 8-9 giờ về, em ăn tí gì rồi bắt đầu em ngủ tới chiều 5 giờ em thức dậy, em thay đồ, bắt đầu em chạy tới đó là 7 giờ em làm tới 7 giờ sáng. Em lấy đêm làm ngày, ngày làm đêm anh Thành ạ. Bắt đầu nó nhảy miệng nó nhìn tôi, anh Thành làm đâu? Tôi mới nói với Sơn như thế này, mình làm công việc còn kỳ hơn cả bạn. Lúc đó tôi thấy nó vui cho nên tôi xin một mình. Ồ, công việc gì mà kỳ hơn em? Tôi mới nói là người ta đi làm, mình đi chơi. Người ta đi chơi, mình đi chơi luôn, nhưng mà tiền mình rất là nhiều. Nó nhíu mày lên, công việc gì kỳ. Anh Thành có thể nói rõ hơn tí không? Thì tôi mới ghi cho nó 8 giờ sáng giống như ngày hôm nay. Bạn cứ tới đó đi, bạn sẽ hiểu tính chất công việc của mình. Tôi mời nó một cách qua loa vậy, tới kệ nó. Nhưng hôm sau nó lò mò nó tới, nó điện tôi đưa cho nó một tấm thư mời, nó vào trong hội trường này nó ngồi. Và sau đó nó đã quyết định làm việc. Sau 3 tháng nó quyết định nộp đơn nghỉ khỏi khách sạn đó. Và riêng tháng vừa rồi thôi, doanh số Nguyễn Thanh Sơn đó là nhiêu ạ? Đã hơn 62 tỷ đồng. 62 tỷ đồng. Tại bạn ấy đỡ đầu cho gần 21.000 nhà phân phối. Tôi xin lỗi, một người đi bán hàng làm gì bằng 21.000 người đi bán hàng. Các bạn thấy không? Mỗi người làm việc 1 giờ thôi, trôi qua ngày hôm đó 21.000 người đó, mỗi người làm việc 1 giờ thôi, mang về cho Nguyễn Thanh Sơn là 21.000 giờ lao động rồi, chứ không phải là 8 tiếng nữa. Các bạn thấy không? Cái biết thành công ở trong cái nghề này nó chỉ nằm ở cái chỗ đó thôi. Chất lượng sản phẩm. Tôi nhắc lại, nói đi nói lại, lúc nào chúng tôi cũng tổ chức rất nhiều những cái chương trình nói về sản phẩm này. Và khi tôi gặp bất cứ một cái người nào, trước khi tôi hướng dẫn cho họ cái cách kiếm tiền ở đây, cái cách xây dựng sự nghiệp ở đây, lúc nào tôi cũng chứng minh cho họ thấy đây là cái sản phẩm vô địch thiên hạ. Đây là một loại sản phẩm sao ạ? Độc nhất vô nhị và không có đối thủ cạnh tranh. Sức khỏe và sắc đẹp, chúng ta chọn hàng của Pháp, các anh chị các bạn cứ yên tâm. Chọn hàng của Pháp cứ yên tâm. Còn vũ khí các bạn thấy trên thời sự không ạ? Chọn nước nào? Nga với Mỹ, ok. Thời trang, chúng ta muốn đi sống ở đất nước nào ạ? Ý. Ô tô, chọn ô tô nhập từ Đức về, cứ yên tâm. BMW. Kim chỉ điện máy, chúng ta xài hàng của Nhật, chúng ta yên tâm không? Kim chi, Hàn Quốc. Ăn cơm thì người ta nói ăn cơm tàu, mà ngày hôm nay cơm tàu cũng sợ rồi, xài quá chất nhiều quá.
Còn sức khỏe và sắc đẹp, tôi nhắc lại, của Pháp các anh chị các bạn yên tâm một cách tuyệt đối. Chúng ta chọn một cái tiếp son môi, chúng ta chọn một cái lọ nước hoa